Xin chào quý vị bà con của Nông nghiệp TV, Báo Nông nghiệp Việt Nam. Như chúng ta đã biết thì trong cái báo cáo tổng kết ngành vừa qua của kỷ niệm 70 năm ngày ngành nông nghiệp thì xuất khẩu của chúng ta đã đạt những tiến bộ rất là vượt bậc. Thể hiện qua năm 2021 thì tổng giá trị xuất khẩu của chúng ta đã đạt 48,7 tỷ đô la. Trong những tháng cuối năm thì được dự báo là tình hình xuất nhập khẩu chúng ta sẽ có những cái bước tiến đặc biệt là rất là quan trọng. Do đó thì cái việc đảm bảo cái công tác xuất nhập khẩu, đặc biệt là tại khu vực cửa khẩu những cái tỉnh biên giới như Lạng Sơn thì có một vị trí vai trò rất là đặc biệt. Và để làm rõ hơn về cái vấn đề này thì hôm nay Báo Nông nghiệp Việt Nam đã mời đến đây hai vị khách mời. Chúng tôi xin trân trọng giới thiệu ông Hoàng Khánh Duy, Phó trưởng Ban Quản lý Khu Kinh tế Cửa khẩu Đồng Đăng, Lạng Sơn. Xin chào độc giả báo Nông nghiệp Việt Nam. Vâng. Và cùng với đó là ông Phạm Thanh Cầm, Phó Chi cục trưởng. Xin chào độc giả báo Nông nghiệp Việt Nam. Trước tiên xin mời quý vị bà con cùng hai vị khách mời cùng theo dõi một phóng sự do Báo Nông nghiệp Việt Nam thực hiện. Khu kinh tế cửa khẩu Đồng Đăng, Lạng Sơn là một trong 8 khu kinh tế trọng điểm trên toàn quốc. Vì vậy, trong những năm qua, tỉnh Lạng Sơn đã tập trung nhiều nguồn lực để đầu tư phát triển kết cấu kinh tế, hạ tầng xã hội. Trong đó có việc triển khai ứng dụng nền tảng cửa khẩu số tại cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị và cửa khẩu Tân Thanh, tạo cơ sở hạ tầng vững chắc để phát triển nhanh và bền vững kinh tế cửa khẩu, quản lý chặt chẽ, minh bạch hóa, ngăn ngừa các tiêu cực và nguy cơ thất thoát nguồn thu vào ngân sách nhà nước. Đồng thời, phát triển cơ sở vật chất, hạ tầng giao thông, hệ thống kho bãi để phục vụ tốt nhất cho công tác xuất nhập khẩu. Bên cạnh đó, Ủy ban Nhân dân tỉnh Lạng Sơn cũng đã đề xuất với Thủ tướng Chính phủ về việc điều chỉnh các khu chức năng trong khu kinh tế cửa khẩu quốc tế Đồng Đăng, Lạng Sơn, cũng như là cửa khẩu Chi Ma, và định hướng cửa khẩu này tới năm 2030 sẽ trở thành cửa khẩu quốc tế. Qua đó tạo nền tảng vững chắc để phát huy tiềm năng, lợi thế của khu kinh tế cửa khẩu quốc tế Đồng Đăng, Lạng Sơn, cũng như các cửa khẩu trên địa bàn tỉnh. Nhằm phát huy tiềm năng, lợi thế, theo chỉ đạo của Ủy ban tỉnh, thì Ban Quản lý Khu Kinh tế Cửa khẩu Đồng Đăng, Lạng Sơn đang phối hợp với các cơ quan có liên quan nghiên cứu, đề xuất, điều chỉnh cục bộ các khu chức năng trong khu kinh tế cửa khẩu để phù hợp với tình hình thực tế cũng như phát triển của từng giai đoạn, nhằm mục đích thu hút đầu tư cũng như là tập trung mọi nguồn lực để đầu tư phát triển kết cấu hạ tầng cũng như là hệ thống kho tàng bến bãi, phát triển hệ thống logistics, thương mại điện tử để coi như là phát huy cái tiềm năng lợi thế cửa khẩu trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn. Xác định rõ chỉ còn 2 tháng nữa là hết năm 2022, cũng là mùa vụ thu hoạch nhiều loại hoa quả, nông sản trong nước. Ngoài ra, đây cũng là thời điểm giáp Tết Nguyên đán của hai nước Việt Nam, Trung Quốc. Do đó, nhu cầu trao đổi, mua bán hàng hóa xuất nhập khẩu để phục vụ sản xuất của doanh nghiệp cũng như tiêu dùng của nhân dân hai nước sẽ tăng mạnh. Dự báo lượng hàng hóa sẽ dồn về các cửa khẩu trên địa bàn tỉnh rất lớn. Do đó, các lực lượng chức năng của tỉnh Lạng Sơn sẽ dồn toàn tâm, toàn lực để có thể tạo điều kiện thuận lợi tối đa cho hoạt động thông quan hàng hóa, đặc biệt là hàng hoa quả, nông sản của Việt Nam. Câu hỏi đầu tiên chúng tôi xin dành cho ông Hoàng Khánh Duy ạ. Vâng, thì xin ông cho biết là những cái công tác hoạt động nổi bật trong thời gian qua để đảm bảo khu vực kinh tế cửa khẩu Lạng Sơn ạ. Ngay từ đầu năm thì tỉnh ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân tỉnh Lạng Sơn thì cũng đã tập trung lãnh đạo chỉ đạo rất là sát sao, quyết liệt về việc triển khai các biện pháp để tạo cái điều kiện thuận lợi tối đa nhất cho hoạt động xuất nhập hàng hóa. Và trên cái cơ sở đó thì Ban Quản lý Khu Kinh tế Cửa khẩu Đồng Đăng, Lạng Sơn thì cũng đã chủ trì phối hợp với các cơ quan liên quan để tham mưu, đề xuất, triển khai đồng bộ các giải pháp để tháo gỡ cái khó khăn vướng mắc để tạo cái thuận lợi, thúc đẩy cái hoạt động xuất nhập hàng hóa qua địa bàn. Và theo đó thì kết quả trên một số cái nội dung như sau. Về thứ nhất là trong năm 2022 thì phía Trung Quốc vẫn tiếp tục kiên định cái chính sách Zero Covid. Do đó thì cái thực hiện tốt cái công tác phòng chống dịch chính là cái cơ sở, là cái tiền đề quan trọng để đàm phán với phía Trung Quốc duy trì và thúc đẩy cái hoạt động thông quan xuất hàng hóa. Với cái nhận định đó thì Ban Quản lý Khu Kinh tế Cửa Đồng Đăng, Lạng Sơn đã chủ trì phối hợp với các cơ quan liên quan để tham mưu cho Ủy ban tỉnh ban hành cái phương án thiết lập vùng xanh để đảm bảo cái công tác phòng chống dịch tại cửa quốc tế Hữu Nghị, cửa khẩu chính Chi Ma và cửa khẩu phụ Tân Thanh. Cùng với đó thì chúng tôi đã tổ chức xây dựng cái vùng đệm để đảm bảo và điều tiết cái phương tiện chở hàng hóa vào khu vực cửa khẩu với cái số lượng phù hợp, đảm bảo hoạt động thông quan luôn được thông suốt
và qua đó thì cũng đã tạo được cái sự tin tưởng của các cơ quan tư ứng phía Trung Quốc, tạo cái niềm tin để cùng phối hợp, tạo cái điều kiện thuận lợi cho hoạt động xuất khẩu hàng hóa. Cái thứ hai là để kịp thời giải quyết những cái vướng mắc phát sinh trong hoạt động xuất khẩu hàng hóa cho các doanh nghiệp, thì ban quản lý cũng đã phối hợp chỉ đạo các lực lượng chức năng tại khu vực cửa khẩu thì phân công bố trí cán bộ, công chức viên chức và người lao động để trực đầy đủ 24/24 giờ. Thứ ba thì để công khai, minh bạch các thông tin về thủ tục hành chính thì ban quản lý cũng đã phối hợp để triển khai cái nền tảng cửa khẩu số tại cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị và cửa khẩu Tân Thanh kể từ ngày 21 tháng 2 năm 2022. Rồi là chỉ đạo thực hiện cái việc thu phí hạ tầng cửa khẩu theo cái phương thức là không dùng tiền mặt, rồi là rà soát, niêm yết công khai các loại chi phí liên quan đến hoạt động xuất khẩu hàng hóa tại các cửa khẩu. Thứ tư là để đảm bảo cái hoạt động tại khu vực cửa khẩu thì diễn ra trật tự, nền nếp, văn minh, lịch sự và tạo cái môi trường kinh doanh thuận lợi cho các doanh nghiệp và tổ chức cá nhân. Thì ban quản lý thì cũng đã chủ trì tham mưu cho Ủy ban tỉnh để ban hành cái nội quy cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị và nội quy cửa khẩu chính Chi Ma. Thứ năm thì cũng đã chỉ đạo để tạo cái điều kiện phân luồng cho hàng hóa, hoa quả, nông sản tươi không bảo quản lạnh, tức là những cái sản phẩm mà dễ hư hỏng tại cửa khẩu phụ Tân Thanh để đảm bảo là được thông quan nhanh nhất, hạn chế tối đa những cái thiệt hại cho bà con nông dân. Thứ sáu là cũng đã thực hiện tốt công tác đối ngoại với các cơ quan chức năng của phía Trung Quốc, và theo đó thì tỉnh Lạng Sơn cũng là một cái tỉnh đầu tiên thống nhất được cái phương thức giao nhận hàng hóa không tiếp xúc theo cái mô hình cắt công tại cửa khẩu Hữu Nghị và cửa khẩu Tân Thanh, và phải nói rằng là cái mô hình này cũng đã đạt được cái hiệu quả rất là rõ rệt. Cụ thể thì trong 3 tháng đầu năm 2022 thì cái năng lực thông quan chỉ đạt khoảng 200 đến 250 xe trên một ngày, và trong đó thì hàng xuất khẩu chỉ đạt từ 60 đến 70 xe trên một ngày. Tuy nhiên thì sau khi mà thống nhất được cái mô hình cắt công, tức là mô hình mà không tiếp xúc, thì cái năng lực thông quan đã được dần cải thiện rất là rõ rệt, và đến thời điểm hiện nay thì cái năng lực thông quan tại các cửa khẩu trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn thì duy trì khoảng từ 900 xe trên một ngày, và có thời điểm cao đạt 1.000 xe trên một ngày. Trong đó thì xuất khẩu thì đạt khoảng 450 đến 510 xe trên một ngày. Qua đó thì cũng đã giải quyết được, cũng như là cũng đã năng lực thông quan được cải thiện rất là rõ rệt. Để đảm bảo cái tình trạng hoạt động giao thương tại các khu vực cửa khẩu thì cũng không thể nào quên được cái vai trò của lực lượng hải quan. Vâng, thưa ông Phạm Thanh Cầm thì xin ông có thể chia sẻ về một số những cái hoạt động nổi bật của lực lượng hải quan trong thời gian qua, đặc biệt là khi mà tình trạng các xe chở nông sản đến rất là cao, nhất là trong khi mà nông sản đến vụ ạ. Hoạt động nổi bật của hải quan trong thời gian qua để tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp thì thứ nhất thì Chi cục Hải quan cửa khẩu Hữu Nghị đã thực hiện điện đàm với Hải quan Trung Quốc để tìm hiểu những khó khăn vướng mắc, phối hợp với Hải quan nước bạn để đưa ra các giải pháp để tạo thuận lợi cho hàng xuất khẩu của Việt Nam. Thứ hai là trong nội địa thì cơ quan hải quan cũng phối hợp chặt chẽ với các lực lượng thuộc cửa khẩu như lực lượng biên phòng, ban quản lý cửa khẩu, kiểm dịch y tế, kiểm dịch thực vật và các lực lượng khác để tạo điều kiện tốt nhất cho doanh nghiệp xuất khẩu, đồng thời đảm bảo công tác phòng chống dịch. Vâng, thưa ông Hoàng Anh Duy ạ, từ giờ đến Tết thì chỉ còn khoảng 2 tháng nữa thôi, thì được dự báo thì cái năng lực thông quan tại những cái khu vực cửa khẩu sẽ có sự đột biến rất là lớn, đặc biệt là những cái nông sản đến vụ. Vậy xin ông cho biết là ban quản lý khu kinh tế cửa khẩu Đồng Đăng Lạng Sơn thì đã có những kế hoạch gì để có thể là vừa đảm bảo giao thương giữa hai nước, vừa có thể đảm bảo được lợi ích cho doanh nghiệp và người dân hai bên? Thời điểm sắp tới thì là cái thời điểm vào cái vụ thu hoạch của các mặt hàng nông sản hoa quả của Việt Nam, cũng như là một số cái mặt hàng nông sản của nước thứ ba. Ngoài ra thì đây cũng là cái thời điểm giáp Tết Nguyên đán của hai nước Việt Trung. Do đó thì cái nhu cầu trao đổi, mua bán hàng hóa xuất khẩu để phục vụ sản xuất của các doanh nghiệp, cũng như là tiêu dùng của nhân dân hai nước thì phải nói là trong thời gian tới thì sẽ là tăng mạnh, và dự báo thì cái lượng hàng hóa dồn về các cửa khẩu trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn thì sẽ là với cái số lượng rất là lớn. Để cái chủ động trong việc là điều tiết, phân luồng phương tiện xuất nhập khẩu để tránh ùn ứ hàng hóa,
và ảnh hưởng đến cái hoạt động thông quan hàng hóa xuất khẩu tại các cửa khẩu, thì ban quản lý cũng sẽ chủ trì phối hợp với các cơ quan liên quan để xây dựng cái phương án ứng phó đối với từng tình huống cụ thể. Ở đây thì chúng tôi cũng đang xây dựng phương án đối với từng tình huống nếu phát sinh đến 1.000 xe trên một ngày, hoặc là 1.500 xe, hoặc có thể phương án lên 2.000 xe lên địa bàn tỉnh Lạng Sơn, để có cái phương án làm sao điều tiết nó phù hợp. Thêm vào đó thì chúng tôi cũng sẽ chủ động nắm chắc cái tình hình xuất khẩu hàng hóa để kịp thời tham mưu đề xuất Ủy ban tỉnh các giải pháp để tạo cái điều kiện thuận lợi tối đa cho hoạt động thông quan hàng hóa xuất nhập khẩu, đặc biệt là hoa quả nông sản của Việt Nam. Dạ vâng. Vậy còn về phía Hải quan Lạng Sơn, thưa ông Phạm Thanh Cầm, thì lực lượng Hải quan đã có những cái dự báo gì về cái tình trạng xuất nhập khẩu trong 2 tháng cuối năm ạ? Trước tiên thì trong 10 tháng đầu năm thì cái kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam đã tăng lên. Cụ thể thì cái số lượng tờ khai là 6.447 tờ khai và kim ngạch 256 triệu đô la, thì tăng so với cùng kỳ là 18%. Thì việc tăng kim ngạch xuất khẩu này là do là thực hiện nghị định thư giữa Việt Nam và Trung Quốc có hiệu lực, thì số kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam tăng đột biến bắt đầu từ tháng 9 năm 2022, cụ thể đối với mặt hàng sầu riêng. Theo dự báo của Chi cục Hải quan cửa khẩu Nghị thì trong những tháng cuối năm của năm 2022 sẽ tiếp tục tăng mạnh đối với kim ngạch xuất khẩu, cụ thể nhất là mặt hàng sầu riêng sau khi ký hiệp định thư giữa Việt Nam và Trung Quốc. Vâng, và rất là cảm ơn những cái dự báo của ông Phạm Thanh Cầm. Vậy thì đây là có thể dự báo, chúng ta có thể thấy là trong 2 tháng cuối năm thì cái tình hình giao thương nông sản giữa hai nước sẽ rất là sôi động. Vậy thì trên cơ sở những cái dự báo này, thưa ông Hoàng Khánh Duy ạ, thì Ban Quản lý Khu Kinh tế Cửa khẩu Đồng Đăng Lạng Sơn thì có những khuyến cáo gì đối với doanh nghiệp cũng như là người dân để có thể là vừa đảm bảo về cái tình trạng hoạt động giao thương cũng như là vừa đảm bảo về vệ sinh an toàn thực phẩm? Đây là một cái nội dung mà phía Trung Quốc rất là quan tâm ạ. Để đảm bảo tiếp tục duy trì và thúc đẩy cái hoạt động xuất khẩu hàng hóa qua các cửa khẩu trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn, đáp ứng cái nhu cầu của doanh nghiệp, tổ chức cá nhân, đặc biệt là vào cái thời điểm cuối năm, tránh những cái phát sinh thiệt hại không đáng có cho doanh nghiệp, thì Ban Quản lý Khu Kinh tế Cửa khẩu Lạng Sơn chúng tôi đưa ra một số những cái nội dung khuyến cáo như sau. Thứ nhất là đối với các địa phương có cái hàng nông sản, hoa quả xuất khẩu, một là đề nghị là chỉ đạo tăng cường cái giám sát, quản lý, hướng dẫn doanh nghiệp nhằm đảm bảo chất lượng sản phẩm, công tác thu hái, đóng gói, bảo quản, vận chuyển hàng hóa thì được thực hiện theo đúng quy định và yêu cầu của cái thị trường nhập khẩu. Tiếp nữa là phải kiểm soát chặt chẽ đối với hàng hóa là hoa quả, bảo quản trong cái container lạnh trong quá trình vận chuyển để hạn chế nguy cơ nhiễm cái virus SARS-CoV-2 tồn tại trên bao bì các sản phẩm đông lạnh. Thứ ba nữa là phải tuyên truyền cho các doanh nghiệp, cho các chủ hàng của địa phương để chủ động nghiên cứu và nắm bắt cái tình hình xuất khẩu hàng hóa qua các cửa khẩu trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn. Ở đây thì có thể nắm bắt qua cái trang thông tin điện tử của Ban Quản lý Khu Kinh tế Cửa khẩu Lạng Sơn, rồi là trang thông tin điện tử của Sở Công Thương để nắm được và có cái kế hoạch đưa hàng lên khu vực cửa khẩu với số lượng phù hợp nhằm đảm bảo vừa đảm bảo cái hiệu quả sản xuất kinh doanh của mình, vừa tránh cái gây ùn tắc khu vực cửa khẩu và vừa hạn chế được những cái thiệt hại phát sinh. Thế còn đối với các doanh nghiệp thương nhân xuất khẩu hoa quả nông sản thì chúng tôi cũng có mấy cái kiến nghị khuyến cáo. Thứ nhất là cũng đề nghị là nghiên cứu rồi là tổ chức triển khai để thực hiện chuyển đổi cái phương thức sản xuất xuất khẩu theo cái hình thức chính ngạch và chuyên nghiệp hơn, để tránh những cái phát sinh tranh chấp dân sự đối với các doanh nghiệp phía Trung Quốc gây thiệt hại về kinh tế không đáng có. Đồng thời thì cũng chú trọng chuẩn hóa và đồng bộ về chất lượng hàng hóa, rồi là bao bì, nhãn mác, các yêu cầu về vệ sinh an toàn thực phẩm, truy xuất nguồn gốc, phòng chống dịch. Thứ hai thì phải cần cũng chủ động theo dõi cũng như là cập nhật thường xuyên về cái năng lực bến bãi, rồi là tốc độ thông quan, tình hình hoạt động tại các cửa khẩu trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn, tránh cái trường hợp là đưa hàng hóa dồn lên các cửa khẩu đường bộ của tỉnh Lạng Sơn, đặc biệt là những cái hàng hóa hoa quả là nông sản, hoa quả tươi, và từ đó thì giảm thiểu những cái thiệt hại về kinh tế, nhất là trong bối cảnh thời kỳ cao điểm cuối năm sắp tới. Cái thứ ba nữa thì cũng bên cạnh đó thì ngay từ khi lập hợp đồng vận chuyển hàng hóa là nông sản hoa quả thì chủ xe cũng phải ghi rõ các thông tin về cái phương thức, về thời gian vận chuyển, về địa điểm, về thời điểm, rồi người giao hàng, giá cước, các khoản chi phí vân vân. Nhất là cái khi giao hàng tại cửa khẩu thì phải có cái biên bản bàn giao, phải ký xác nhận
rõ cái số lượng, chất lượng hàng hóa, phương thức thanh toán cụ thể trước khi cho xe xuất cảnh sang phía Trung Quốc để đảm bảo được cái quyền và cái lợi ích hợp pháp trong cái xuất khẩu nông sản, tránh cái thỏa thuận miệng một cách là chung chung rồi là mơ hồ, đưa cả cái giá dịch vụ xuất khẩu vào giá cước vận tải, dẫn đến là cái thu chi tiền thiếu minh bạch và dễ bị các đối tượng lợi dụng trục lợi. Được biết là trong thời gian qua thì là ngành hải quan thì đã rất là đẩy mạnh cái công tác là cải cách hành chính. Vậy thì một trong số những cái nội dung mà được doanh nghiệp cũng như là người dân rất là quan tâm đấy là khi mà đưa hàng hóa lên biên giới thì cái thủ tục hải quan thì sẽ như thế nào? Vậy thì trong những tháng cao điểm cuối năm thì Chi cục Hải quan cửa khẩu Hữu Nghị thì đã có những cái hướng dẫn cũng như là đã có những cái hoạt động tuyên truyền gì để có thể giúp người dân doanh nghiệp giảm bớt cái thủ tục hành chính cũng như là đơn giản hóa các thủ tục ạ? Về phía Chi cục Hải quan cửa khẩu Hữu Nghị thì chúng tôi cũng đã khuyến cáo doanh nghiệp trước tiên thì doanh nghiệp phải tìm hiểu kỹ thị trường của Trung Quốc đối với hàng xuất khẩu nông sản của Việt Nam, đồng thời tìm hiểu kỹ cái đối tác mua hàng bên phía Trung Quốc, lựa chọn đối tác có đủ năng lực. Tiếp theo thì trong khâu ký hợp đồng phải chặt chẽ. Ngoài ra thì chúng tôi cũng đã khuyến cáo doanh nghiệp trong nước khi đưa hàng lên cửa khẩu phải khai báo đầy đủ các thông tin trên nền tảng cửa khẩu số, đồng thời liên hệ chặt chẽ với đối tác nhận hàng tại cửa khẩu Hữu Nghị, tránh tình trạng là không có đối tác nhận hàng xảy ra trường hợp ùn tắc tại cửa khẩu. Vâng, thưa quý vị và bà con, thì qua những cái trao đổi của nãy của hai vị khách mời chúng ta có thể thấy được rất là rõ cái bức tranh tổng thể về xuất khẩu hàng hóa nông sản tại các cửa khẩu biên giới, trong đó có một cái cửa khẩu rất là sôi động đó là trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn. Hy vọng là qua những trao đổi của hai vị khách mời thì quý vị bà con cũng như là doanh nghiệp có thể nắm được cái tình hình cũng như là nắm được những cái khuyến cáo để có thể là đảm bảo các hoạt động giao thương cũng như là đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm khi mà xuất hàng qua biên giới. Vâng, một lần nữa xin cảm ơn hai vị khách mời đã tham dự tọa đàm của Báo Nông nghiệp Việt Nam. Xin chào và hẹn gặp lại.